chào mẹ chưa? Chào mẹ. Ừ, giỏi quá. Không chào tôi à, heo? Chào mẹ. Heo quên à? Ừ. Heo. Hả? Chào Hương à? Heo. Ô, heo. Không chào mẹ à? Không. Tôi chào bác Tâm. Heo. Heo. Sao không chào mẹ? À, heo. Heo. Ôi, heo kìa. Heo kìa, heo. Sương ơi, heo không chào mẹ. Sương. Sương ơi, con nó bảo không. Con nó chào, hôm nay nó không chào. Nó lên là mách Sương. Sương ơi, heo không chào mẹ. Ôi, làm ăn như thế này chết rồi. Đẹp trai này. Thế ai nuôi lên heo lớn bằng chừng này? Hả? Không chào mẹ. Chào mẹ. À, rồi heo nó không chào mẹ. Buồn ghê luôn. Con chào mẹ. Hả? Chào buồn đấy. Buồn ghê thật, thằng heo nó chả chào mình gì cả. Buồn ghê luôn. Nuôi nó lớn thằng trường này nó không chào mẹ. Không phải đâu. Sương không ở đây, Sương thế kìa. Không, con cơm ăn nhất lên. Hả? Buồn ghê luôn, heo. Heo. Chào mình gì cả.